Đây là một tiểu hành tinh có đường kính khoảng 10 km. Dù nó đang lơ lửng trong vũ trụ và trông chẳng có gì đặc biệt, nhưng lúc này đích đến của nó lại chính là trái đất, và tốc độ rơi của tiểu hành tinh này đã đạt tới 70.000 km mỗi giờ. Dù bầu khí quyển trái đất dốc hết sức ngăn cản tốc độ khủng khiếp ấy, nhưng tất cả vẫn vô ích. Khi đó, loài khủng long đang thống trị thế giới chỉ có thể ngơ ngác nhìn quả cầu lửa khổng lồ lao xuống bề mặt trái đất. Trước khi chạm đến mặt đất, sức mạnh của tiểu hành tinh đã cuốn phăng cả lục địa như vũ bão. Những con thằn lằn bay cũng đành bất lực chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng ấy. Vào khoảnh khắc va chạm xảy ra, cả thế giới rơi vào một khung cảnh tận thế rung chuyển long trời lở đất. Điểm rơi của tiểu hành tinh là khu vực biển gần lục địa Laurasia. Đây cũng là một lục địa cổ bao gồm cả Bắc Mỹ. Sức mạnh của nó vượt xa mọi so sánh với số lượng bom hạt nhân. Thậm chí lớp vỏ trái đất cũng bị đánh bật ra khỏi bầu khí quyển. Ngay sau đó, vô số mảnh vỡ thiên thạch ập xuống dồn dập. Khi ấy, các loài khủng long ở gần đó vẫn chưa kịp nhận ra thảm họa sắp ập đến. Một số loài ở gần hơn đã bị luồng khí kinh hoàng ấy thiêu hủy trong nháy mắt. Nhưng tất cả mới chỉ là khởi đầu. Do vị trí va chạm nằm rất gần với đại dương, cộng thêm sự dịch chuyển dữ dội của vỏ trái đất, biển cả cũng bắt đầu cuộn trào dữ dội. Siêu sóng thần cao hàng trăm mét tạo ra những âm thanh dữ dội lao đi khắp thế giới. Loài khủng long từng thống trị lục địa một thời, nay lại nhỏ bé như kiến cỏ khi đối diện với thảm họa. Việc chạy trốn giờ đây đã chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Trong khi đó, chuỗi phản ứng dây chuyền từ cú va chạm tiểu hành tinh bắt đầu lan rộng khắp nơi. Trên mặt đất, mọi thứ đã biến thành cảnh tượng địa ngục trần gian. Các loài động vật, thực vật đều bị hủy diệt hoàn toàn. Bầu khí quyển quá nóng khiến những cánh rừng rộng lớn đồng loạt bốc cháy. Thảm họa vẫn tiếp tục lan rộng không ngừng. Những loài vật còn sống sót đều mất đi nơi trú ngụ. Nhiệt độ bỏng rát khiến những con khủng long đang cố gắng cầm cự cũng lần lượt gục ngã. Thế giới dường như bị bao phủ bởi một màn khói ngột ngạt. Bụi và mảnh vỡ trong không khí thậm chí đã che phủ toàn bộ khu vực Bắc bán cầu. Tại vùng Patagonia ở Nam Mỹ, bầy Puertasaurus đang cố gắng chạy trốn khỏi nơi này. Chúng hướng về Nam Cực cách đó hàng nghìn km. Không khí đặc quánh mùi khói bụi nồng nặc khiến việc thở của những cá thể Puertasaurus khổng lồ cũng trở nên cực kỳ khó khăn. Lúc này, chúng phát hiện một hang động thấp nằm gần đó. Giờ đây đã không còn lựa chọn nào khác nữa rồi. Chỉ khi ẩn nấp trong hang an toàn mới có thể tạm thời giữ được mạng sống. Những con non vừa đủ nhỏ để chui vào trong. Nhưng đối với một con Puertasaurus trưởng thành cao tới 6 tầng lầu thì việc chui vào rõ ràng là điều không thể. Dù cái cổ có thể vươn vào, nhưng cơ thể đồ sộ vẫn bị chắn lại ngoài cửa hang. Con Puertasaurus trưởng thành khẽ nhìn con mình thật sâu rồi nặng nề ngã xuống đất. Nhưng hai cá thể non có lẽ sẽ trở thành hy vọng duy nhất để loài này tiếp tục tồn tại. Vài ngày sau, tình hình bên ngoài hang dường như đã bớt khắc nghiệt hơn. Còn con Puertasaurus trưởng thành nằm xuống kia thì đã chết từ lâu. Hai con non từ trong hang bò ra ngoài. Tất cả đều nhờ vào cha mẹ thì chúng mới có thể sống sót qua kiếp nạn lần này. Giờ đây, chúng chỉ có thể tiếp tục mang theo nỗi buồn vô tận và gánh nặng nặng nề hướng về đích đến. Hai con Puertasaurus non bắt đầu bước lên con đường đầy hiểm họa. Sau sức nóng dữ dội, mặt đất khô hạn khiến các loài thực vật đều biến mất. Dù chúng đã may mắn sống sót sau thảm họa này, nhưng không có thức ăn, những ngày tiếp theo vẫn mịt mờ khó đoán. Nhìn quanh chỉ thấy một vùng đất trơ trọi, chúng chỉ còn biết gắng sức tiếp tục lên đường. Nhưng một số loài vật khác sống sót cũng đã dõi theo chúng. Đó là một con Mapusaurus. Nó cũng là loài khủng long ăn thịt vô cùng hung dữ ở Nam Mỹ. Còn những con Puertasaurus non ngây thơ này thì vẫn mải mê tìm kiếm thức ăn quanh mình. Ngay cả khi còn nhỏ, mỗi ngày chúng cũng cần ăn hơn 100 kg thực vật. Thế nhưng giờ đây không chỉ không có thức ăn, mà kẻ săn mồi còn xuất hiện ngay trước mặt chúng. Con Mapusaurus đói khát dán chặt ánh mắt vào con mồi trước mặt. Nhưng ngay cả khi còn nhỏ,
Puertasaurus cũng không phải kẻ dễ bị xẻ thịt. Nó lập tức đứng thẳng dậy, nhìn xuống kẻ săn mồi trước mặt. Rõ ràng một con Mapusaurus đơn độc khó có thể hạ gục con mồi khổng lồ như vậy. Hơn nữa, Mapusaurus đã phải vượt qua chặng đường dài mới đến được đây. Nó đã kiệt sức, không còn đủ sức lực để săn con mồi to lớn như thế. Cuối cùng, cả hai bên đều chọn rút lui theo cách riêng của mình. Không có thức ăn, cả hai loài đều khó lòng sống sót. Đúng lúc này, màu xanh của cây cỏ cuối cùng cũng xuất hiện. Đối với Puertasaurus, đó chẳng khác nào chiếc phao cứu sinh. Sau khi ăn được một ít thức ăn, Puertasaurus tiếp tục gắng sức tiến về phía xa. Khi sức chịu đựng của chúng gần như chạm đến giới hạn, một ốc đảo sự sống cuối cùng cũng hiện ra ngay trước mắt. Lúc này, chúng đã tiến gần đến khu vực Nam Cực. Khởi hành từ vùng Patagonia ngày nay, trải qua một tháng ròng rã, chúng cuối cùng cũng đến được nơi có thể tiếp tục sống sót. Nam Cực khi đó không phải là lục địa băng giá như ngày nay. Khí hậu và nhiệt độ ở đây vô cùng dễ chịu. Những con khủng long này chính là những kẻ sống sót sau vụ va chạm tiểu hành tinh. Còn với những con Puertasaurus non, cuộc hành trình chạy trốn đầy gian khổ cuối cùng cũng đã khép lại. Chúng có thể yên bình sinh sống và tiếp tục duy trì nòi giống tại vùng đất này. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé.